Hello, xin chào tất cả các bạn. Trong video này thì mình cùng với các bạn sẽ cùng tìm hiểu và sử dụng các cái công cụ AI để có thể code ra được một cái website hoàn chỉnh. Thì việc sử dụng các cái công cụ AI này cũng sẽ giống như là một team phần mềm phát triển thực thụ để code ra website đó. Thì đầu tiên thì mình sẽ sử dụng Google Anti-Gravity. Google Anti-Gravity sẽ đóng vai trò là thực thi những cái task và lên plans, lên những cái task và chia ra những subtask. Và công việc quan trọng nhất đó chính là gen ra code. Thì Google Anti coi như là backend. Thì tiếp theo thì một công cụ khác mình sử dụng đó chính là Google Stick. Thì Google Stick đóng vai như là một UI UX design và kiêm vị trí front-end architecture. Thì Google Stick nó là một cái AI có thể generate ra những cái form tĩnh HTML. Thì ở đây thì các bạn có thể customize và có thể gen ra rất nhiều những cái form rất là đẹp. Tiếp theo một công cụ nữa đó chính là TestSprite. Thì khi mà mình có design và mình gen ra code theo design đấy rồi, thì khi mà cũng đúng lúc này thì sản phẩm của mình đã được hoàn thành rồi, thì mình sẽ sử dụng TestSprite để viết automation testing. Thì trong TestSprite mình có thể define ra rất nhiều những cái mẫu test thì để sản phẩm của mình được chỉnh chu hơn và tránh gặp những cái lỗi critical thì mình sẽ sử dụng TestSprite. Ok, trong sơ đồ này thì chúng ta nhìn thấy một cái workflow hoàn chỉnh của hệ thống AI Agent. Thì đây là nơi các công cụ AI phối hợp với nhau để tạo ra gần như toàn bộ cái quy trình phát triển phần mềm. Thì toàn bộ pipeline này được xây dựng quanh các thành phần chính bao gồm là Anti-Gravity, Google Stick, TestSprite và hệ thống AI Skill Learning. Thì ở video trước thì mình cũng đã giới thiệu qua về architecture cũng như là về workflow của Anti-Gravity. Còn trong video này mình sẽ giới thiệu thêm về Google Stick và TestSprite. Thì các bạn có thể tưởng tượng như là trong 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 quá trình phát triển phần mềm thì Anti-Gravity nó giống như là một cái người quản lý project manager, còn Agenttor chính là những cái người cái developer. Google Stick thì chính là những người UX UI design kiêm luôn cả frontend architecture, và TestSprite đó chính là những cái người QA. Thì mỗi người sẽ đảm nhận từng vị trí khác nhau. Thì ở trong sơ đồ cũng vậy, mỗi component sẽ đảm nhận từng từng việc khác nhau để làm ra một cái sản phẩm hoàn chỉnh nhất. Thì đầu tiên thì mình sẽ đi từ bên trái sơ đồ trước, mình sẽ nói qua. Thì thành phần đầu tiên mang tên Anti-Gravity. Thì Anti-Gravity khi mà người dùng nhập một cái task description, ví dụ như là nhập yêu cầu xây dựng một landing page, tạo API backend chẳng hạn, thì sau khi nhận yêu cầu thì Anti-Gravity sẽ bắt đầu phân tích và chia nhỏ các task thành nhiều subtask. Thì quá trình này gọi là plan development. Thay vì xử lý toàn bộ vấn đề thì hệ thống task sẽ chia ra các subtask. Ví dụ như là thiết kế UI, setup database chẳng hạn, kết nối database. Thì thì Anti-Gravity sẽ chia nhỏ từng task ra. Song song với đó thì Anti-Gravity còn quản lý cả information management, tức là tức là quản lý các context của project. Thì điều này khá quan trọng bởi vì là AI cần nhớ được là cái state của project này,
code hiện tại như nào, file đã chỉnh sửa và các dependency giữa các module như nào. Thì antivirus sẽ xuất ra hai cái phần quan trọng là thứ nhất là context data và thứ hai là task list. Thì sau đó với cái dữ liệu này thì sẽ chuyển sang cái phần trung tâm của hệ thống là cái phần agent call loop. Bên trong agent call loop này thì nó sẽ là một cái pipeline khép kín. Thì như mình cũng đã chia sẻ video trước, bước đầu tiên là plan. Thì sau khi xác nhận được plan thì bước thứ hai sẽ là code. Đây là giai đoạn bắt đầu generate code này. Sau khi code xong thì ờ, hệ thống sẽ kiểm tra xem có work hay không. Nếu phát hiện lỗi hoặc output chưa được mong muốn thì agent sẽ chuyển sang bước thứ tư là test. Tại đây agent sẽ kiểm tra toàn bộ logic. Và điều quan trọng nhất là ở đây thì các vòng lặp này không không chạy lần duy nhất mà nó sẽ là một cái execution and iteration loop, nghĩa là AI sẽ chạy liên tục, sẽ chạy quy trình này liên tục để gen ra code, để gen ra được kết quả mong muốn. Thì khi mà trong thực tế để xây dựng được một cái phần mềm hoàn chỉnh thì nếu mà để viết code hoặc logic backend thì chưa đủ, thì một ứng dụng thì cần có giao diện đúng không? Thì ở đây mình sẽ phải tìm ra một cái component có khả năng để sinh ra giao diện, sinh ra phần frontend, thì đó chính là khi mà Google Stick ra đời. Thì Google Stick ở trong hệ thống này đóng vai trò như là một cái AI design architecture kết hợp với integration layer. Thì Google Stick ở đây nó sẽ là một cái công cụ generate giao diện mà nó sẽ kết hợp với agent call loop để xử lý toàn bộ cái phần thiết kế, trình bày giao diện và connect database. Thì agent call loop sẽ hỗ trợ thiết kế giao diện người dùng. Ví dụ như là khi mà bạn tạo landing page, dashboard hay là website thì Google Stick sẽ đảm nhiệm tất cả các vai trò như là bố cục của trang web là gì, vị trí các component, khoảng cách giữa các section ra sao, màu sắc như nào, thì Google Stick sẽ gen ra những cái design đấy cho mình. Còn ngoài cái phần thiết kế ra thì Google Stick còn đảm nhiệm cái phần integration cloud, có nghĩa là phần tích hợp các cái đám mây và dữ liệu. Có nghĩa là Google Stick sẽ đóng vai trò như là một cái cầu nối giữa front-end design và data infrastructure. Thì nó giúp xác định là kết nối UI với backend này, mapping dữ liệu lên giao diện như nào, thiết kế luồng data ra sao. Nói cách khác thì ở đây Google Stick chính là các thành phần bridge ở giữa, đó chính là design layer, data layer và persistent layer. Thì sau khi mà Google Stick kết hợp với agent call loop tạo ra được một cái trang web hoàn chỉnh rồi thì hệ thống sẽ chuyển sang cái thành phần cũng khá là quan trọng, đó chính là test sprite. Nếu mà Google Stick làm ra cái sản phẩm design đẹp đúng cấu trúc thì thành phần test sprite là thứ như mình nói là nó sẽ là một cái người QA để đảm bảo sản phẩm không có lỗi và hoạt động ổn định. Test sprite đóng vai trò như là QA trong cái toàn bộ pipeline này. Thì test file chịu trách nhiệm kiểm tra mọi thứ. Bạn có thể config như là ví dụ là unit test này, integration test, kiểm tra logic. Giả dụ như là mình vừa tạo một chức năng login kết hợp giữa Google Stick và AI agent thì test file sẽ tự động
test logic có đúng password không, logic login có sai password không, tài khoản như có tồn tại hay không, hoặc là token trả về có hợp lệ hay không. Tiếp theo là phần xác thực bảo mật. Thì bởi vì AI generate code thường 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 thì sẽ sinh ra những cái lỗi bảo mật, thì mình sẽ phải check như là có hash code hay không, có vướng phải SQL injection hay không. Thì test supply sẽ scan toàn bộ số code và có thể phát hiện ra. Sau cùng test supply sẽ đưa ra những cái báo cáo lỗi và những cái phân tích. Thì nếu test supply phát hiện bug hoặc issue thì test supply có thể phân tích sâu như là lỗi làm file nào, function nào gây lỗi, thì sẽ đưa ra cái report cho mình. Thì tóm lại thì Google Stick và test supply là hai cái phần khá là quan trọng ở trong cái workflow này. Google Stick đảm nhận vai trò là xây dựng giao diện này, còn test supply thì đảm nhận vai trò là kiểm định chất lượng. Thì trong phần tiếp theo thì mình sẽ demo cho các bạn để các bạn nắm rõ hơn. Ok.